Ở tập trước cả hai đã có đầy kho lương thực. Tần Thiên đang xây lò nung, xong nồi đều phụ thuộc vào lò số 7 này. Xong nồi đã làm xong nhưng anh muốn làm bồn tắm. Cả hai đốt bồn tắm không thành. Cả hai lại đành xây dựng cabin. Một bồn tắm nghi ngút hơi bay ra, Nick ngâm mình thư giãn rất thoải mái. Giờ cô mới biết hóa ra anh xây túp lều này là nhà tắm. Lần trước Tần Thiên đổ bùn vào hố, sau đó dùng củi đốt để đốt bùn đông đặc lại thành bồn tắm. Tuy rằng anh không có cách nào đun nước dưới bồn tắm, nhưng anh và Nick khá hài lòng. Hôm sau, Tần Thiên vác túi ra ngoài đi xem bẫy ở trong rừng có thu hoạch gì không. Hiện tại mặc dù có cá kho, nhưng cá ăn hoài cũng chán, Nick đi cùng anh phụ một tay. Sau khi đến dọc bờ sông, cả hai đang định chia nhau ra tìm thức ăn, thì con tuần lộc con bỗng phát hiện gì đó vội chạy đi, sau đó nó quay về gọi cả hai người đi cùng. Nó dẫn hai người tới chỗ quả cloudberry hay còn gọi là mâm xôi Bắc Cực hoặc dâu mây, là một loại trái cây có hương vị chua ngọt, là cây thân thảo hoặc nửa cây bụi cao tới 30 cm với thân rễ leo. Thân rễ có tên khoa học là Rubus chamaemorus. Nó thuộc họ hoa hồng và là họ hàng gần của quả mâm xôi, dâu, táo và anh đào. Do đó, chúng có hình dạng tương tự như quả mâm xôi. Nó được gọi là quả mọng trên trái ngược với nhau, khi chín, đầu tiên nó chuyển sang màu đỏ và sau đó chuyển sang màu vàng cam, màu hổ phách. Cloudberry là một vị khách phía Bắc. Nó được tìm thấy trong các mỏ than bùn, trong các khu rừng đầm lầy, lãnh nguyên, ở khu vực giữa của châu Âu của Nga, Siberia, Viễn Đông và Belarus. Thời kỳ ra hoa tháng 5 đến tháng 7, thời kỳ đậu quả tháng 8 đến tháng 9. Sự thật, cloudberry là một loại cây trồng khó đông, nó có thể sống sót trong sương giá tới âm 40 độ. Khí hậu khắc nghiệt và mùa hè ngắn không cho phép nó phát triển trên 25 đến 30 cm. Để nhân giống cây mây là một phần của thân rễ. Những bộ phận này có chồi sống, từ chúng những chồi mới sẽ phát triển và một cây đầy đủ sẽ hình thành. 100g quả mâm xôi chứa lượng vitamin C gấp 3 lần so với trong một quả cam. Và về mặt vitamin A, chúng vượt trội hơn cà rốt. Nó tăng cường hệ thống miễn dịch, là nguồn cung cấp tocopherol, cần thiết cho quá trình mang thai bình thường và sinh ra một em bé khỏe mạnh. Nước ép cloudberry bôi trơn những vết thương nhỏ do ghẻ trên da. Cloudberry rất giàu kali và rất hữu ích cho các bệnh tim mạch. Tần Thiên hai mắt sáng như sao, Nick thấy ở bên kia có rất nhiều, cô lại không biết nó có ăn được. Sau đó cả hai tới đó thu hoạch. Anh không ngờ lại không phát hiện ra nó ở gần nơi lối vào rất gần. Căn bản nó được giấu quá sâu, mọc dưới đất, bị cỏ dại bao phủ, nếu có hoa chỉ sợ đến kỳ đậu quả cũng không phát triển được. Nếu cho anh đi lại lần nữa anh vẫn sẽ không biết ở đây có cây này. Đến tối, Tần Thiên đưa cho Nick một vài quả ăn thử. Cô thấy nó rất ngon, chua chua ngọt ngọt. Cuối cùng cả hai không phải ăn thịt sống. Vì ở khu vực E7 này, anh muốn thêm uống vitamin là một việc rất khó khăn, và để duy trì lượng vitamin cần thiết cho cơ thể con người, thỉnh thoảng cả hai sẽ phải ăn một bữa thịt sống. Vì thịt sống cũng chứa nhiều loại vitamin, trong đó có vitamin C, nhưng các vitamin bên trong sẽ bị phân hủy sau khi đun sôi. Cả hai quyết định ngày mai đi tìm thêm quả cloudberries. Trời đã vào thu tháng 10, cả hai thấy rất lạnh, Tần Thiên e sợ mùa đông này anh sẽ biến thành băng ở đây mất. Cả hai đã đi tới tảng băng tìm dầu cho mùa đông. Anh đã nghĩ đến việc săn hải cẩu vào cuối mùa thu. Khi đó, giải băng rộng hơn và bãi săn cũng lớn hơn. Anh rất mong chờ điều đó một lần nữa. Sau thu phân, nhiệt độ ngày một thấp hơn trước, săn bắt hải cẩu anh phải đưa vào lịch trình càng sớm càng tốt, nếu không, càng chậm trễ, thời tiết sẽ càng xấu. Gió và tuyết ngày càng nặng, và bây giờ mắt anh rất khó chịu, và anh chỉ lo lắng về điều gì sẽ xảy ra nếu anh tiếp tục đi bộ. Tần Thiên thấy hôm nay gió quá lớn, cả hai phải dừng lại dựng một lều tuyết theo hướng gió của xe trượt tuyết, và qua đêm ở đó. Tuần Lộc cũng biết tự hạ thấp người để cho Nick cởi dây xe kéo. Cả hai đã đào bớt một lớp tuyết mềm, vì sâu ở dưới là những mảng tuyết cứng có thể làm gạch tuyết xây dựng lều chắc chắn. Tuyết mới rơi quả thực rất mềm, nhưng một khi nó tích tụ quá mức, theo thời gian trôi qua, dưới tác dụng của trọng lực sẽ trở nên cô đặc lại, giống như tuyết được nhào thành bóng trong quá trình săn tuyết. Tuyết ở đây đã tích tụ mấy trăm năm, ngoại trừ lớp tuyết xốp trên bề mặt, lớp tuyết sâu hơn đã bị trọng lực nén chặt. Nick nhiệm vụ cắt gạch còn Tần Thiên nhiệm vụ xây lều. Anh rất vui khi làm điều này, nó khiến anh quay trở lại thời thơ ấu ngày xưa. Nick cắt gạch cũng thấy khá thú vị. Cả hai xây được một lúc thấy nóng thì dừng lại nghỉ ngơi tránh đổ mồ hôi, làm ướt quần áo trong môi trường nhiệt độ thấp này, mồ hôi sẽ nhanh chóng đông lại thành băng muối, khiến quần áo mất đi tính năng giữ ấm. Nên khi cơ thể bạn cảm thấy nóng, hãy dừng lại và đợi nhiệt độ cơ thể giảm xuống. Sau khi xây xong họ còn phủ một lớp tuyết mềm lên mái. Cả hai mất 2 giờ để làm ra nó, Nick rất muốn vào bên trong xem thử. Cả hai còn không quên làm cho Tuần Lộc một ngôi nhà tránh gió. Nick chỉ cho Tuần Lộc ngôi nhà tuyết mà cả hai làm cho nó. Nó rất vui. Cả hai vào trong ngôi nhà mới xây, nhóm lửa. Anh nhớ những gì Hoàng Dịch Thu đã nói về phòng thí nghiệm thứ 3, mỗi khu vực đều có một phòng thí nghiệm phụ, và được trang bị nhân viên nghiên cứu khoa học tương ứng, nhưng sau vụ tai nạn, cô ta sợ rằng không nhớ hết. Anh cũng không biết phòng thí nghiệm thứ 3 khu E7 ở đâu, nếu tìm được người thích hợp, có lẽ có thể giúp đỡ. Sau mùa đông này, anh cẩn thận tìm kiếm, dựa trên kinh nghiệm của phòng thí nghiệm D2 và thí nghiệm D3, có khả năng ai đó trong phòng thí nghiệm, ở khu vực E7 có thể đã sống sót nhờ sử dụng một phương pháp đặc biệt. Anh suy nghĩ cẩn thận điều này, thực sự không có gì phải vội vàng. Nick đưa đồ ăn cho anh ăn trước. Anh khuyên Nick nên chú ý đến lửa trại, đừng đốt quá mạnh, lều tuyết này quá nhỏ, quá nhiều nhiệt sẽ gây ra lều tuyết tan chảy. Cả hai mệt mỏi rồi đi ngủ. Sáng hôm sau cả hai cuối cùng cũng đến nơi. Nick chỉ cho anh những con hải cẩu.
Cả hai lại xây nhà tuyết ở đó vài ngày. Do hải cẩu cực kỳ cảnh giác, và cả hai phải chuẩn bị một số thứ. Lần này, là một ngôi nhà lớn hơn. Khi cả hai xây xong thì trời cũng tối. Gió và tuyết rất to. Anh cho Tuần Lộc về nhà băng của chính nó. Lâu sau dưới ngọn lửa, Nick ngủ trước, còn anh thức canh gác đề phòng khả năng gấu Bắc Cực tới, và tiện thể nghĩ cách bắt hải cẩu. Hôm sau, những con chim săn bắt cá bằng chân, chúng bắt cá rất điêu luyện, còn những con hải cẩu ung dung nằm phơi nắng. Nhìn những con này thể nào mọi người cũng nhầm hải cẩu và sư tử là một, nhưng nó khác nhau đó nhé. Hải cẩu không có vành tai do tai của chúng bị ẩn dưới lớp lông, và di chuyển khó khăn trên cạn vì chân không nâng nổi cơ thể, nên chúng phải bò lết để di chuyển trên cạn bằng cách trườn bụng. Trong khi sư tử biển có vành tai nhỏ, và chạy được khá nhanh do chân nâng được cơ thể. Con dấu Wader được đặt theo tên của ngài James Wader. Chúng cũng thuộc hải cẩu. Người đàn ông này đã từng đi thám hiểm biển và tìm thấy những con hải cẩu như vậy ở Nam Cực trong sự phong phú đáng kể. Có khá nhiều hải cẩu như vậy trên lãnh thổ Nam Cực. Chiều dài cơ thể của loài động vật này lên tới 3 mét và khối lượng lên tới 400 kg. Theo quy định, con cái lớn hơn một chút và các thông số tối đa này được chỉ định cho chúng, và con được thường nặng khoảng 30 kg và cơ thể ngắn hơn 40 cm. Cơ thể được mặc một chiếc áo khoác cứng và ngắn không có lớp lót, thường có màu nâu xám. Đôi khi cũng quan sát thấy các cá thể hoàn toàn màu đen, có màu bạc nhẹ. Trên bụng và hai bên có những đốm hình bầu dục màu sáng. Tổng thể hải cẩu chủ yếu sống ở các đại dương ở hai bán cầu Bắc và Nam, tập trung chủ yếu ở các vùng ôn đới và hàn đới. Hải cẩu con được sinh ra vào mùa thu và mùa đông, chúng có bộ lông rất mềm mượt, màu trắng, và chúng rất béo khi bú từ sữa hải cẩu mẹ. Khoảng 1 tháng hoặc lâu hơn, những con hải cẩu con này bắt đầu thay lông, với những lớp lông dày đặc và không thấm nước. Khi đó, chúng đã trưởng thành, từ từ rời đất liền xuống biển để tìm thức ăn cho mình. Thức ăn của chúng chủ yếu là cá và các sinh vật sống gần đáy và dưới đáy biển, đặc biệt là lươn cát. Trung bình lượng thức một ngày của con hải cẩu phải đến 5 kg. Vì thế chúng có thể ăn những sinh vật gì có sẵn như tôm hùm hay bạch tuộc, vân vân. Một số thành viên trong hải cẩu đốm, hải cẩu biến cảng, hải cẩu Caspi, hải cẩu ăn cua, hải cẩu đeo vòng, hải cẩu trùm đầu, hải cẩu xám, hải cẩu râu. Đây là lần đầu tiên Nick thấy nhiều con hải cẩu như vậy kể từ khi cô đến đây. Cô nhìn thấy chúng là con mồi mà không lỡ săn. Chúng khiến cảm giác của cô kinh ngạc, và cảm nhận được sự sống muôn màu muôn vẻ trong tự nhiên. Thế giới là tự nhiên và vô tận, nhìn thấy những cảnh tượng này, luôn khiến con người cảm thấy trở về cội nguồn của dòng chảy cuộc sống. Anh cũng cảm giác thật yên bình. Nick giang tay hít thở cảm nhận bầu không khí thật thoải mái này. Anh biết do phải sinh tồn nên vẫn phải làm theo kế hoạch săn bắt hải cẩu. Tần Thiên cầm rìu đá chạy thật nhanh tới bọn chúng. Dù lớp băng không cản trở được anh nhưng bọn hải cẩu rất nhạy bén. Chúng đã phát hiện ra Tần Thiên, chúng đã chuồn hết xuống biển trước tốc độ chạy thiên phú của anh. Anh không ngờ bọn chúng có uy lực ghê, tầng băng dày như vậy mà chúng có thể nháy mắt nhai nát với hàm răng sắc nhọn. Anh biết chúng để có thể tồn tại ở một nơi như vậy thì phải mạnh mẽ. Cho dù anh dùng đao đào qua lớp băng dày nửa mét này, e rằng sẽ tốn không ít thời gian, nhưng hải cẩu này lại có thể phá vỡ nó, mà không cần bất kỳ công cụ hỗ trợ nào. Bình thường hải cẩu có ít nhất một vài lỗ thông gió, anh đoán chúng đã sợ hãi ở đây, trong thời gian ngắn, chúng có lẽ sẽ không xuất hiện ở đây. Chim chóc thấy sự xuất hiện của con người cũng bay đi. Do cả hai sắp hết thức ăn, phải bắt một ít cá biển để bổ sung. Tần Thiên đã làm một cần câu cá bằng gỗ hình tam giác. Sức kéo của giác giác bị hạn chế, vì vậy chuyến đi này cả hai đã giảm lượng thức ăn mang theo. Để tránh hố bị ngăn băng đóng băng nên Tần Thiên đã để nhiều cành cây xung quanh. Bây giờ cả hai vẫn còn một khoảng cách trước khi trời tối, đi tìm xung quanh tìm kiếm những con hải cẩu khác. Trong lúc đi Nick thấy một sườn núi băng. Đó là nơi hai tảng băng va vào nhau dưới sự hỗ trợ của nước biển, và phình to ra. Nơi đó dẫn thẳng ra biển, và nó được coi là nơi hải cẩu thường xuất hiện, nhưng nó chỉ lên khỏi mặt nước để hít thở, chứ không có ý định nhảy lên băng để phơi nắng như nhóm hải cẩu trước đó. Anh nhìn thấy những con ở ngay mép tảng băng, e rằng anh cũng không bắt được. Nếu chúng thấy đe dọa chỉ cần lật người nhảy xuống biển, trừ phi anh có thể dịch chuyển tức thời, còn không tay trắng. Cả hai lại tiếp tục tìm kiếm những tảng băng. Nick nhìn thấy sườn núi băng đang chuyển động. Đây là một tảng băng mới hình thành, kết cấu không ổn định, trong thời gian ngắn không có hải cẩu. Cả hai buồn bã quay lại chỗ bẫy cá. Cả hai đã câu được một con cá tuyết lớn. Một con đủ cho cả hai ăn ít nhất 5 hoặc 6 ngày. Mặc dù anh không bắt được hải cẩu cho đến tận đêm khuya, nhưng cá tuyết có thể được coi là một thu hoạch bất ngờ của cả hai. Sau khi ăn uống xong, anh nhận canh đêm. Còn Nick đi nghỉ ngơi trước. Anh ngồi nghĩ kế đánh chiếm hải cẩu. Ngày hôm sau, cả hai cùng Tuần Lộc đi tìm kiếm hải cẩu. Mặc dù cả hai có một nơi ở cố định, có gia thú để mặc quần áo, cá và thịt để làm thức ăn, vì vậy họ có thể ở đây 30 ngày rưỡi, nhưng cả hai không thể làm được nếu cứ dựa vào cá. Tuần Lộc cần lá cây làm thức ăn, nhưng nói trong cánh đồng tuyết thì dễ, anh có thể tìm thấy nó, nhưng đây là cánh đồng băng, mặc dù nó cũng được bao phủ bởi tuyết dày, nhưng bên dưới lại đầy những khối băng, và không có đất cần thiết cho sự phát triển của thực vật. Hôm nay tuyết rơi, ở đây ít động vật. Tần Thiên an ủi Nick chắc chắn hải cẩu sẽ xuất hiện vì tối qua anh đã tiêu 1000 điểm để đổi gói trải nghiệm cánh đồng băng. Vì vậy, anh biết rằng ngay cả trong thời tiết như thế này, vẫn sẽ có hải cẩu trên tảng băng. Trời đã nắng, Nick đã thấy một con hải cẩu. Anh dặn Nick và Tuần Lộc ở lại, còn anh sẽ đi bắt nó. Đầu tiên Tần Thiên giải một tấm da xuống mặt băng, tay cầm sẵn ngọn giáo có một dây sẵn rồi nằm ngửa,
cuốn mình vào tấm da rồi dùng chân đẩy đẩy về hướng hải cẩu. Để làm giống cách di chuyển của hải cẩu, anh còn phát ra tiếng kêu. Hải cẩu phát hiện nhưng lại vui vẻ. Tần Thiên trong lòng hy vọng hải cẩu không sợ, nên cứ như thế tiếp tục tiến tới. Cứ đi được một đoạn Tần Thiên lại kêu một tiếng. Anh thấy dùng phương pháp gói kinh nghiệm lĩnh vực băng khá hữu ích. Sau đó, anh lại tiếp tục. Nick giờ mới biết anh đang giả bộ làm một con hải cẩu. Cô khen anh rất tuyệt. Con hải cẩu nó cũng phát ra tiếng kêu giống anh, chắc hỏi Tần Thiên đang làm gì thế. Anh đã tới gần nó, anh bật dậy, nó tá hỏa biết anh là người thì chạy lẹ. Nhưng anh đâu dễ để nó chạy đi dễ dàng. Tần Thiên cầm sẵn vũ khí dùng Thiên Mã Ban Phước nhắm trúng đuôi nó. Nước ở chỗ hố con hải cẩu bơi xuống đỏ ngầu. Anh biết đã đâm trúng nó, kéo thật mạnh nó lên mặt băng. Nó kêu ô ô rồi đi, nhưng anh đã cầm sẵn dao trong tay, anh không thể để nó đi. Xoẹt, Nick chạy ra thấy nó rất béo. Anh biết nó béo thì mới sống được ở những nơi nước băng. Để đối phó với cái lạnh, những con hải cẩu này sử dụng chất béo dày, nằm dưới lớp da chắc khỏe. Lớp mỡ hơn 10 cm và cho phép nó liên tục ở trong nước lạnh. Nó càng béo thì anh lại có càng nhiều dầu. Anh đề nghị Nick nên giải quyết nó ngay tại đây. Sau một hồi, cả hai lấy những nồi đất nung lớn đã làm sẵn ra đựng. Nếu không cả hai ôm không nổi. Nhờ có gói trải nghiệm cánh đồng băng, anh đã bắt thành công con dấu đầu tiên, nhưng bây giờ anh có thể thử các phương pháp khác trong đó. Trời đã trưa, và những con vật này lại xuất hiện, anh dặn Nick chuẩn bị sẵn sàng. Cả hai sẽ chia ra sau, và cố gắng bắt thêm vài con trong ngày hôm nay. Nick làm giống Tần Thiên, cô thấy rất lạnh, ngón tay đều không có cảm giác, anh lại làm vào buổi sáng, nhất định so với bây giờ còn lạnh hơn cô, hẳn anh cư nhiên kiên trì tốt. Cô cũng muốn làm việc chăm chỉ như anh, không thể để anh một mình kiếm đồ ăn được. Nick tiếp cận một con dấu đang ngáp dài. Nó phát hiện ra Nick khi cô nhảy chạy nhanh xông tới nó đã nhanh chóng chuồn lẹ ngay hố bên cạnh. Cô ngồi trên băng chờ đợi nghĩ tốc độ của cô kém xa so với Tần Thiên, và cô hoàn toàn không thể đuổi kịp con dấu này. Cô phải đành thay đổi phương pháp của mình. Cô dùng cách ngu ngốc nhất, chính là ngồi đợi ở hố băng, nếu một con dấu bơi qua hoặc xuất hiện, cô sẽ đâm nó bằng một ngọn giáo. Một hồi chờ đợi, cũng có một con dấu ở dưới lớp băng, nó ngước nhìn lên hố định bơi đi thì Nick đã phóng đao trúng vào người nó. Ở trong nhà, cả hai nói chuyện với nhau. Hầu hết con dấu đều quá rụt rè, mấy lần cô còn cách 34 mét, chúng vội chui vào hang băng trốn thoát. Cô đã canh giữ một buổi chiều trên hố băng, và chỉ bắt được một con dấu xấu số này. Không dễ để bắt con dấu, nhưng dù sao kế hoạch cả hai cũng đang mở ra, không như ngày hôm qua. Hai con dấu này thật béo. Ngày thứ tư, cả hai bắt được mỗi người một con. Đến ngày thứ năm do đã có kinh nghiệm nên bắt được 2 con. Ngày thứ 6 mỗi Nick bắt được một con. Đến ngày thứ 7 thì không ai bắt được con nào. Ngày hôm sau, cả hai đi săn bắt cùng nhau. Nhìn thấy đám con dấu trốn ở những tảng băng xa xôi, biết được mấy ngày nay cả hai thường xuyên săn bắn, làm cho đám con dấu này ý thức được cái gì, cho nên trốn ở nơi xa, không dám lại tới. Nick nghĩ con dấu nó rất thông minh. Cả hai may mắn thay, những ngày vừa rồi đã săn được tổng cộng 10 con dấu, đủ để giúp cả hai vượt qua mùa đông khắc nghiệt này. Đồ ăn của Jack gần hết nên cả hai thu dọn đồ đạc trở về. Cả hai ở lại đây một đêm hôm nay và về nhà vào ngày mai. Thông thường vào thời điểm này, có cơn gió mạnh gào thét bên ngoài liều tuyết, nhưng đêm nay lại không có động tĩnh gì. Không có ồn ào nữa. Tần Thiên có thể nghe thấy chuyển động bên ngoài rõ ràng hơn, nhưng bỗng nhiên yên ắng khiến anh có chút không quen. Anh phát hiện ra những chiếc bình đựng dầu nó đã ngả sang màu vàng óng thơm ngon. Nick đang ngủ thấy mùi thơm thì dậy ăn cùng Tần Thiên, ăn dầu này xong cả hai thấy ấm người. Tần Thiên không ngờ rằng dưới nhiệt độ cao của lửa trại, phần lớn dầu con dấu đông đặc sẽ tan chảy và biến thành dầu và nước lấp lánh. Anh biết đang ở trong thế giới băng giá và tuyết này, đây là kho báu quý giá để giữ ấm. Anh rủ Nick ra ngoài đi dạo. Đây là lần đầu tiên họ ra khỏi liều tuyết vào ban đêm. Ngước nhìn bầu trời đêm, vẻ đẹp mơ màng khiến người ta có cảm giác như thượng đế đang mơ. Nhìn mặt trăng sắp tròn, anh đoán chắc đã sắp đến ngày 15 âm lịch. Anh không biết đám người Diệp Lâm làm sao rồi. Nếu một đêm nào đó bầu trời đầy sao quang đãng không gợn mây, thời tiết ngày hôm sau thường tốt. Quả nhiên đêm qua trăng sao thưa thớt, hôm nay là một ngày bình thường. Hôm sau thời tiết tốt, mọi thứ đang diễn ra tốt đẹp. Đến chiều tối cả hai người họ dừng lại nghỉ đêm ở đó, lại bắt đầu xây ngôi nhà tuyết cho đêm nay. Tần Thiên mải xây nhà đến khi gọi Nick để lấy gạch xây thì không thấy cô đâu. Gọi cô mà không thấy thưa, anh tưởng cô đã xảy ra chuyện gì, chạy tới nơi thấy Nick đang nghe ngóng gì đó. Nick kể, lúc nãy khi cô đang cắt gạch tuyết, cô đột nhiên nghe thấy một âm thanh phát ra từ dưới chân mình, nhưng sau khi nghe xong, cô mới biết đó là tiếng nước biển. Tần Thiên nghe thử thì đúng thật, anh lấy dao rạch, nếu nó sâu chưa đến nửa mét, sẽ rất khó chui vào. Anh kêu Nick cùng cắt. Sau khi cắt xong thấy bên dưới rất nhiều nước, cả hai đoán chắc chắn vẫn đang ở trên cánh đồng băng. Cánh đồng băng này quả là rộng lớn. Cho dù bọn họ có đi bộ chậm đến đâu, bọn họ đã đi bộ hơn 10 km trong một ngày. Điều này thực sự đáng sợ, nhưng anh biết cánh đồng băng này muốn tặng một món quà cuối cùng trước khi bọn họ rời đi. Vì bọn họ có thể nghe thấy tiếng sóng vỗ qua lớp băng, nên không có gì ngạc nhiên khi chúng ta đang ở trên bãi biển. Anh kêu Nick xây liều tuyết trước, sau đó bọn họ sẽ khoét một lỗ lớn trên băng và quay lại sau để lấy quà. Nửa đêm, cả hai cầm đèn dầu bắt đầu đi hái. Họ sẽ đến hang băng để lấy món quà là vẹm xanh. Giới thiệu vẹm vỏ xanh danh pháp 2 phần. Urner viridis là một loài trai 2 mảnh vỏ có tầm quan trọng về kinh tế trong họ Mytilidae. Loài này được nuôi và thu hoạch làm thực phẩm, nhưng nó cũng là loài tiết chất độc ở các bến cảng và gây hư hại cho các cấu trúc chìm như đường ống.
Đây là loài bản địa châu Á Thái Bình Dương và đã được du nhập vào các vùng nước Caribbean, Nhật Bản, Bắc Mỹ và Nam Mỹ. Vẹm vỏ xanh tiết ra chất tơ giúp nó bám vào đáy đá, sỏi, san hô, gỗ. Vẹm vỏ xanh ăn thực vật phù du và chất lơ lửng trong nước. Vẹm vỏ xanh được nuôi ở Trung Quốc, Thái Lan, Việt Nam. Anh chưa từng được ăn nó bao giờ, nhưng con vẹm xanh này chứa vitamin tổng hợp mà cơ thể bọn họ cần. Trước đây tuy rằng có cloudberries để bổ sung vitamin nhưng bọn họ không hái trồng nhiều, bây giờ lại có thêm một thứ có thể bổ sung vitamin, nên nhất định không được bỏ qua. Do khi trăng tròn, chênh lệch thủy triều sẽ ở mức cực đại, và cả hai có nhiều thời gian để di chuyển dưới lớp băng. Trăng rất tròn, cả hai đã nhìn thấy nước biển rút, có thể nhìn thấy cát và đá dưới nước. Tần Thiên xuống trước xem thấy quá tốt, anh nhờ Nick lấy túi ra tới đựng. Nick cùng xuống. Cô chịu trách nhiệm bên phải, anh sẽ chịu trách nhiệm bên trái. Anh dặn cô hãy nhớ không nên đi quá xa ở động băng, nếu cô nghe thấy tiếng nước biển, hãy rời đi với khoảng cách nhanh nhất. Khi không có công cụ đo thời gian, bọn họ hoàn toàn không biết thời gian trôi qua, không tính được thủy triều lên xuống, vì vậy chỉ có thể phán đoán bằng âm thanh do nước biển phát ra khi thủy triều lên. Mặc dù bề mặt băng dày, nhưng nó đã biến mất. Sụp đổ đột ngột không phải là không thể do sức mạnh của nước biển, nhưng nếu một người có thể cảm nhận được âm thanh băng vỡ trước khi mặt nước sụp đổ và phản ứng phù hợp, điều này chắc chắn sẽ làm tăng khả năng mất mạng của một người. Thời gian vớt vẹm xanh dưới lớp băng này là một việc vô cùng mạo hiểm, nếu không may bị thủy triều cuốn đi, cả hai sẽ nguy hiểm tới tính mạng. Cả hai đã thu thập được một túi đầy, anh hồi hộp nửa giờ thu hoạch cũng không tệ, ở đây có hơn 200 cân hến. Nick cho biết biển vẫn chưa tăng, tại sao chúng ta không đi hái một ít hến trong khi nó chưa đến? Theo anh biết, thủy triều xuống đã qua lâu như vậy, nước biển sẽ dâng cao bất cứ lúc nào, không nên mạo hiểm. Cả hai chuyển những con vẹm xanh này lên xe trượt tuyết. Nick ăn vẹm xanh thấy nó ngon quá. Cô có thể ăn thêm 2 con nữa. Anh cầm con sò lên, anh đã nhầm, con sò này tốt hơn thịt sống, nhưng bổ sung vitamin thì không biết. Giờ anh phải ăn sống nó, anh cảm nhận ăn nó giống như thạch đông lạnh, rất mịn trong miệng, nước cốt tuy còn hơi tanh nhưng ăn thử cũng không tệ. Cả hai nghỉ ngơi sớm, tranh thủ mấy ngày nay thời tiết tốt, họ sẽ về sớm. Cuối cùng cả hai cũng về tới nhà. Do không có con người nên sóc tới chơi. Nick chạy vào nhà trước còn Tần Thiên theo sau. Anh bị quả thông của con sóc rơi trúng đầu. Nick trêu anh con sóc chào mừng anh trở lại với một chùm trái cây. Cả hai nằm oải ra giường cảm nhận không nơi nào tốt hơn ở nhà. Bọn họ nghỉ ngơi một lúc rồi sẽ đi xử lý con mồi được mang về từ cánh đồng băng. Tần Thiên nói được vài câu, chúng ta cũng có thể, làm một mũi tên, rồi cũng ngủ thiếp đi lúc nào không hay. Nick cũng vậy. Sáng ngày hôm sau, trời xanh mây trắng, Tần Thiên đã đi săn về, anh bắt được 2 con thú tuyết. Còn Nick đã xử lý gần xong tất cả da con dấu. Tần Thiên cầm da của con dấu đề nghị với cô làm giày vì giày của bọn họ thường xuyên bị tuyết tan làm cho ướt và lạnh, sẽ thật tuyệt nếu có một đôi giày chống thấm nước. Tần Thiên làm cung tên bắn con dấu không dễ dàng. Làm mũi tên chỉ bắn được con dấu cũng không dễ. Do gần đến mùa đông rồi, cả hai chuẩn bị sẵn sàng cho mùa đông trước. Thoáng cái mùa đông đã tới, cả hai ngồi đốt lửa sưởi ấm mà vẫn thấy lạnh ớn người. Từ giữa tháng 11, gần như cả bầu trời ở đây là bông tuyết, chỉ có độ lớn hay nhỏ và thời gian dài hay ngắn. Lương thực dự trữ của bọn họ hoàn toàn đầy đủ, thời tiết xấu như vậy, có chết cả hai cũng không ra ngoài. Cả hai phải ra ngoài tìm kiếm đồ ăn cho tuần lộc. Bọn họ đã ở nhà mỗi ngày kể từ khi anh nói điều đó, và nó thật ngột ngạt. Nick không biết giờ bọn họ đi đâu, nhưng tầm nhìn xung quanh quá thấp, để an toàn, bọn họ đi lang thang quanh ngôi nhà gỗ. Bỗng Tần Thiên dừng lại, anh không thể chịu nổi, chạy thật nhanh về nhà. Tuần Lộc đã không thích Tần Thiên, anh dỗ dành nó, hãy ngoan. Nếu ngày mai thời tiết tốt, anh sẽ đưa nó đi vài vòng nữa. Nick cũng đã chuẩn bị sẵn thức ăn cho Tuần Lộc. Mấy ngày này bọn họ ra ngoài đi tìm. Trước khi mùa đông đến, Tuần Lộc sẽ di cư đến những nơi có nguồn cung cấp dồi dào và những nơi tương đối ấm áp để trú đông. Nhưng con Tuần Lộc nuôi này lại khác, nó cần được chăm sóc cẩn thận. Tần Thiên đề nghị cả hai quay lại và kiếm gì đó để ăn. Lửa vẫn còn ấm áp trong ngôi nhà của bọn họ. Nick đi lấy ít mứt. Nick ngồi nhớ mọi người, cô không biết mọi người thế nào rồi. Anh biết nhóm Diệp Lâm dù sao cũng sẽ không kém hơn của bọn họ. Phá Hiểu có đầy đủ vật tư và nhân lực, xét về tình hình của những người trên tàu, nhóm họ so với nhóm anh bây giờ tốt hơn nhiều. Anh đoán có lẽ bây giờ họ đã đến khu vực A1. Anh không biết khi nào mới có thể gặp lại được mọi người. Cả hai ăn nhanh xong nghỉ sớm. Trời đã rất khuya, một con thỏ đang chạy khỏi sự truy đuổi của bầy sói, nhưng bầy sói đã chạy nhanh hơn. Em thỏ đã thành mồi của bầy sói. Ở góc nào đó của khu rừng, chim chóc bay loạn xạ. Con sói bầy đàn có đôi mắt xanh đã để ý thấy ngôi nhà của Tần Thiên và Nick ở, nó kêu với anh em tiến lên. Trong lúc đó, cả hai đang ngủ say sưa. Con Tuần Lộc đánh hơi thấy bầy sói rất sợ hãi. Con sói Lăng Vương đã nghé qua cửa, cả hai phát hiện bên ngoài có động tĩnh liền dậy. Tần Thiên mở cửa nhìn ra thì thấy bầy sói tuyết đang bao vây cả hai. Tần Thiên mở ngay phản ứng của mèo xông tới bóp cổ một con sói, rồi vật mạnh nó xuống tuyết. Trong lúc đó có một con sói tuyết khác tới tấn công Nick, Nick né rất nhanh rồi giơ chân đá vào đầu nó thật mạnh. Tần Thiên quay đầu nhìn xem Nick có sao không. Cô không sao. Cô chưa nói hết thì con sói ở trên nóc nhà vút lao tới chỗ hai người. Cả hai giờ phải đang đối đầu với 7 con sói. Cả hai phải rút lui, chạy thật nhanh vào nhà đóng cửa cầm sẵn vũ khí. Anh không biết đàn sói này từ đâu tới, anh không có bắt chúng, ngược lại bọn chúng còn muốn lấy anh làm lương thực. Nick không biết sao từ trước tới giờ chưa phát hiện tung tích của Tuyết Lang, nay bọn chúng lại tự tìm tới nhà.
Anh khuyên cô đừng bận tâm, anh biết chúng có khả năng đã đi cùng bầy tuần lộc. Anh kêu Nick tiếp tục đóng cửa sổ lại. Nick nhìn qua cửa báo cáo với anh, cả hai đã bị bao vây. Ở đằng kia có một con sói đang bới lớp tuyết dưới chuồng tuần lộc để đi vào trong, và nó đã xuyên qua một nửa cơ thể. Anh không thể để nó qua tấn công tuần lộc của anh được. Tần Thiên đạp cửa thật mạnh xông ra, khiến cho mấy con sói cũng bị cú vừa rồi hất văng cùng mảnh gỗ. Tần Thiên đã chạy nhanh tới xoẹt một con. Nick cầm thương đá cỡ to hơn đầu cô quất mấy con sói. Anh và Nick cùng chạy nhanh tới chỗ con sói đang chui dưới đất vào nhà tuần lộc. Bên trong tuần lộc rất hoảng sợ. Cả hai đã nhanh xử lý con sói đó. Tần Thiên lên tiếng hỏi tuần lộc xem nó có khỏe và ổn không. Anh kêu nó ổn thì lên một tiếng. Con tuần lộc thấy yên tâm liền kêu, cả hai cũng yên tâm. Anh không ngờ bầy sói thật thông minh, sắp đặt mọi thứ ở mọi góc. Tiếp theo, cả hai nên suy nghĩ về cách đối phó với nhóm quái thú này. Anh cần bắt vương trước, chỉ cần giết Lăng Vương, bầy sói nhất định sẽ mất đi vị trí, sắp thành đội hình. Sau đó cả hai dễ dàng ăn thịt sói. Anh nhìn những con sói này đều giống nhau, thật sự rất khó tìm ra Lăng Vương. Anh ước gì có mắt trắng ở đây, vậy đám sói này đều là bảo vật. Giữa bầy sói chiến đấu có hai loại, một là nhóm chiến, hoặc là chọn ra Lăng Vương, kẻ thắng có được lãnh địa, thậm chí còn có được gia tộc. Tần Thiên chửi thề, anh không nhìn ra được con nào là Lăng Vương, vì bầy sói nhiều quá, nhìn không ra con sói nào ra lệnh. Cả hai đành giết hết tất cả. Con sói Lăng Vương mãi mới ra mặt, nó lấp sau bụi cây lao tới sau lưng Tần Thiên. Tần Thiên phát hiện ra thì quá muộn, anh đưa dao chắn trước mặt, lực của Lăng Vương quá mạnh khiến anh ngã văng trên nền tuyết. Mấy con khác thấy anh thất thế xông tới cắn. Nick thấy tình hình Tần Thiên không ổn vội gọi anh. Anh bị cắn rất đau, nhưng anh không thể chết như vậy. Tần Thiên bật sức lớn như trâu vùng dậy hất văng những con sói đang cắn ra xa. Một tay bóp cổ con Lăng Vương. Giờ đây nó đã không thể ẩn náu. Anh nói chuyện với nó, anh hiện tại mới vừa xuất hiện, nó có hiểu cùng tiến cùng lui có ý nghĩa gì không? Anh sẽ dạy cho nó biết nếu bạn đồng hành chết thì nó cũng không thể sống được. Tần Thiên cầm đuôi sói Lăng Vương quăng mạnh vào tuyết. Những con sói khác nhìn thấy vậy cũng ré, chúng đã không còn lao lên nữa. Con Lăng Vương đứng dậy, mồm nó hộc ra rất nhiều máu. Anh thấy nó thật thảm khốc, anh cũng ôm tay bị thương ngăn nó rỉ máu. Trong đầu anh hệ thống hiện thông tin, sói dữ, lớn nhất từ trước đến nay. Sống trong kỷ băng hà 400.000 năm trước. So với sói ngày nay, thân và tứ chi của sói ngắn hơn, đen hơn và khỏe hơn, vai rộng hơn so với hình, đầu to và nặng, trán và răng chắc và khỏe hơn, lực cắn khủng khiếp và hơn thế nữa một cơ thể cường tráng. Lúc này Tần Thiên lo lắng vì mọi khu vực đều có sinh vật thời tiền sử. Nick giờ mới tới được chỗ anh, cô đứng chắn trước anh rồi mới hỏi tình hình của anh. Anh rất ổn, đi lên trước cô kêu cô tự bảo vệ mình. Anh đối đầu với sói Lăng Vương. Cả hai nhìn nhau. Tần Thiên ngạc nhiên khi bầy sói không còn tấn công nữa. Theo Nick biết chúng đang ủ âm mưu gì đó hoặc đắn đo. Con sói Lăng Vương hú một tiếng rút lui, tất cả bầy sói quay đuôi trốn thoát. Tần Thiên không thể chịu đựng được nữa. Anh thầm nghĩ, cũng may đàn sói đã rút lui, nếu không thật không biết kết cục sẽ như thế nào. Anh kêu Nick đi kiểm tra tuần lộc xem. Nick vừa nhìn thấy nó không sao, dìu anh vào nhà trước. Ở trong nhà, cô cho anh nằm giường. Cô thấy vết thương của anh rất nghiêm trọng, trước tiên dùng gân thú cầm máu ở chân phải, sau đó băng bó vết thương trên vai anh, dùng vải của anh, không dùng da thú. Cô không biết xử lý thế nào. Anh kêu Nick hãy dùng phương pháp trước đây cô mới gặp anh. Đốt củi lấy than hồng châm vào miệng vết thương, tiếng kêu của anh xé trời. Sáng ngày hôm sau, anh đã tỉnh. Nick ngủ gục bên cạnh giường. Anh gọi Nick dậy vì anh thấy hơi đói. Nick đi hâm thịt hun khói cho anh. Tần Thiên ngồi dậy kiểm tra lại cơ thể mình. Anh thử cử động tay, tay của anh run bần bật và chân không thể di chuyển một chút. Khắp người anh đau dữ dội, bây giờ trên người anh chỗ nào cũng đau. Anh thậm chí không còn chút sức lực nào. Anh biết với tình trạng cơ thể này của anh không nên di chuyển trong một thời gian ngắn thì tốt hơn. Anh thể phải tìm được cách diệt sạch bầy sói này, anh chưa bao giờ chịu tổn thất lớn như vậy. Tập phim đến đây thôi, về sau cả hai sẽ đối phó như nào với bầy sói tuyết. Hãy theo dõi video sau của mình nhé. Chúc các bạn thư giãn vui vẻ.